Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Phim của Triệu Lệ Dĩnh lại thắng phim của Dương Mịch và Lưu Thi Thi. Bạn thích phim của ai hơn? Bất ngờ, một bình luận từ phương tiện truyền thông trung ương đã khiến toàn bộ ngành điện ảnh và truyền hình phải chú ý. Những bộ phim truyền hình như Hồ Linh Mối, Nguyệt Hồng và Cây Bàn Tay với sự tham gia của các nữ diễn viên nổi tiếng Dương Mịch, Lưu Thi Thi, Triệu Lộ Tư và nhiều người khác đã bị các phương tiện truyền thông trung ương chỉ trích không thương tiếc. Những từ ngữ sắc sảo như công thức thành công và dây chuyền lắp ráp chỉ thẳng vào những điểm yếu của ngành công nghiệp phim ảnh và truyền hình hiện nay. Tuy nhiên, trong vũng bùn này, Triệu Lệ Dĩnh, nữ diễn viên sinh sau năm 1985, đã nổi bật và thoát khỏi làn sóng chỉ trích. Cả hai đều là diễn viên sinh sau năm 1985, tại sao quá trình phát triển của họ lại khác nhau đến vậy? Đằng sau điều này là tình hình hiện tại đáng suy ngẫm của toàn bộ ngành công nghiệp phim ảnh và truyền hình. Sự đột phá của Triệu Lệ Dĩnh không phải là ngẫu nhiên. Cô đến từ vùng quê, không có xuất thân và nguồn lực nhưng đã dựa vào sức mạnh của mình để vươn lên đến vị trí như ngày hôm nay. Ngược lại, nhiều nữ diễn viên khác nhận được hàng chục triệu đô la tiền thù lao nhưng chỉ đóng những bộ phim dở. Sự tương phản rõ nét này khiến mọi người tự hỏi ngành công nghiệp phim ảnh và truyền hình nên đi về đâu. Những ngôi sao chỉ quan tâm đến việc kiếm tiền nhanh chóng và không có tham vọng tiến bộ phải làm sao để đối mặt với nhu cầu thẩm mỹ ngày càng cao của khán giả. Tại sao phim thần tượng hóa trang lại có thể rơi vào tình trạng như thế này? Nói một cách thẳng thắn thì thị hiếu của khán giả đã thay đổi. Trước đây, khán giả rất dễ hài lòng. Họ có thể bị dụ đi vòng vòng bằng cách rắc một ít đường saccharin công nghiệp. Một khi những hiệu ứng đặc biệt tuyệt đẹp được bật lên, họ sẽ bị mê hoặc ngay lập tức. Nhưng bây giờ khán giả đã thông minh hơn. Tại sao những bộ phim truyền hình thực tế như People in the Alley và Meow Tây lại được yêu thích đến vậy? Bởi vì các nhân vật đều là người bằng xương bằng thịt và câu chuyện gần gũi với cuộc sống. Mặt khác, các bộ phim thần tượng thời xưa vẫn sử dụng những hiệu ứng đặc biệt rẻ tiền để đánh lừa mọi người, và các nhân vật thậm chí còn kỳ quặc hơn, như thể họ đang lơ lửng trên trời. Làm sao khán giả có thể đồng cảm với họ? Sự thay đổi về mặt thẩm mỹ này đã giáng một đòn nặng nề vào các diễn viên, nhưng ai vẫn còn trung thành với thể loại phim cổ trang đang gặp rắc rối lớn. Một mặt, tuổi tác không phải là thứ dễ tha thứ, cô ấy vẫn đang vào vai một cô gái trẻ ở tuổi 38. Mặt khác, kỹ năng diễn xuất của cô ấy đã trì trệ diễn cùng một giai điệu mỗi ngày, làm sao có thể không cứng nhắc được. Tệ hơn nữa là cái nhìn của khán giả ngày càng trở nên khắt khe hơn. Nếu những diễn viên này không bị buộc phải bước ra khỏi vùng an toàn của mình, có lẽ họ sẽ chỉ uốn loay hoay một chỗ. Ai có thể ngờ Triệu Lệ Dĩnh lại tát những người chất vấn cô như vậy. Bạn biết đấy, trong vũng lầy của phim thần tượng cổ trang, nhiều diễn viên vẫn đang loay hoay vật lộn, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã có sự lột xác trực tiếp. Con đường này thực sự khó khăn nhưng cô ấy vẫn dám đi. Xét về việc lựa chọn chủ đề, có thể nói Triệu Lệ Dĩnh đã đưa ra quyết định táo bạo, từ bỏ cả vũ trụ cổ tích lẫn vẻ đẹp cổ đại. Cô đã chọn một tác phẩm giản dị như Hạnh phúc muôn nhà và vào vai người phụ nữ nông thôn tên Hà Hưng Phúc. Làn da ngăm đen và đôi bàn tay thô ráp không hề mang lại cho cô vẻ ngoài tiên nữ chút nào. Nhưng chính cách diễn giải thực tế nhất này đã chiếm được cảm tình của khán giả. Điều thậm chí còn đáng ngạc nhiên hơn nữa là diễn xuất của cô trong Wind Blow in Hot Summer. Với tinh thần chiến đấu và quyết tâm như vậy, ai dám nói cô ấy chỉ là một chiếc bình hoa. Khi nói đến việc xây dựng nhân vật, Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn táo bạo hơn trong việc đổi mới. Hãy xem cô ấy trong Article 20, cô ấy vào vai một bà mẹ câm điếc không trang điểm, hoàn toàn dựa vào ánh mắt và ngôn ngữ cơ thể để nói chuyện. Hãy nhìn cô ấy trong
Hoa Hướng Dương, cô ấy vào vai một tù nhân được thả ra và khiến mình trở nên bẩn thỉu và bừa bộn, nhưng chính sự kiên trì trong diễn xuất đã mang lại cho nhân vật của cô ấy máu thịt và da thịt. Giới thời trang, cô không theo đuổi phong cách nữ tính mà đi theo con đường thẩm mỹ phương Đông. Cô đã chứng minh bằng sức mạnh của mình rằng giá trị của một diễn viên không bao giờ được duy trì bởi một tính cách hoàn hảo. Bộ phim Thần tượng hóa trang từng là quán quân về rating, giờ đây đã trở thành trò cười trong mắt khán giả. Ai có thể ngờ rằng những bộ phim thần tượng cổ trang từng làm mưa làm gió trên thị trường với sự kết hợp của IP lớn, top stream và tình yêu bạo hành, giờ đây lại ngày càng trở nên đáng xấu hổ hơn. Hãy lấy những bộ phim truyền hình đang được bàn tán sôi nổi gần đây làm ví dụ. Trong Hồ Ly Tinh, Dương Mịch nhất quyết vào vai một cô gái trẻ. Biểu cảm cứng nhắc và nhận thức không nhất quán về tuổi tác của bà thực sự khiến người ta không thể chịu nổi. Lưu Thi Thi trong Pam còn im lặng hơn. 10 năm đã trôi qua nhưng đôi mắt vô hồn và khả năng diễn xuất của cô vẫn vậy. Điều buồn cười là không chỉ diễn xuất trong những bộ phim này đáng xấu hổ mà ngay cả quá trình sáng tạo cũng trở thành một dây chuyền sản xuất. Hãy nhìn những lá thư này xem, chúng có vị giống nhau không? Thế còn, Ba mạng ba thế giới và Cứu người dân thường thì sao? Nhân vật nữ chính phải xinh đẹp, mạnh mẽ và bi thảm, còn nhân vật phản diện phải chuyển từ yêu sang ghét. Dàn diễn viên thậm chí còn ít nói hơn, chỉ có một vài khuôn mặt và họ có thể đứng nhiều vai khác nhau bằng cách thay đổi quần áo. Đúng như những gì cư dân mạng nói, điều này đặc biệt đau lòng khi khán giả có thể đoán được cốt truyện của toàn bộ vở kịch chỉ bằng cách nhìn vào poster, thì sẽ rất kỳ lạ nếu một tác phẩm như vậy không bị loại bỏ. Hành trình lột xác của Triệu Lệ Dĩnh đã dạy cho toàn bộ ngành điện ảnh và truyền hình một bài học sâu sắc. Thực ra, khán giả ngày nay ngày càng sáng suốt hơn, những tác phẩm hời hợt, sơ sài đã không còn được ưa chuộng nữa. Lấy các vở kịch cổ trang làm ví dụ, những thứ từng là máy in tiền giờ đã trở thành thuốc độc. Yến Tâm Cơ là một ví dụ sống động. Mặc dù có dàn diễn viên khủng và quy mô sản xuất lớn, nhưng bộ phim lại bị khán giả chỉ trích dữ dội vì cốt truyện lỗi thời và diễn xuất kém của các diễn viên. Ngược lại, When Flower Bloom, mặc dù không có sự tham gia của các ngôi sao hàng đầu, nhưng vẫn trở thành ứng cử viên sáng giá với kịch bản chắc chắn và diễn xuất đầy cảm xúc. Như vậy không giải thích được sao? Điều khán giả muốn là nội dung thực sự chứ không phải vẻ bề ngoài. Hãy nói về nhóm diễn viên, đặc biệt là những người sinh sau năm 1985. Thành thật mà nói, tình hình hiện tại của họ có phần đáng xấu hổ. Một số người vẫn trung thành với phim cổ trang nhưng danh tiếng của họ ngày càng tệ hơn. Nhưng hãy nhìn Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy đã chuẩn bị cho tương lai và lên kế hoạch cho sự thay đổi của mình từ trước. Đây không phải là bằng chứng tốt nhất sao? Khi nói đến sự chuyển đổi, bạn bắt đầu càng sớm thì bạn sẽ càng có nhiều sáng kiến. Nếu bạn đợi cho đến khi phim cổ trang không còn được ưa chuộng nữa mới nghĩ đến việc biến hình thì sẽ quá muộn. Giống như các diễn viên vẫn đang loay hoay trong dòng phim cổ trang, hoặc là tuổi tác không phù hợp với vai diễn, hoặc là kỹ năng diễn xuất của họ vẫn chưa được cải thiện. Vì vậy, các nữ diễn viên sinh sau năm 1985, thậm chí là các diễn viên trong toàn ngành giải trí, nên học hỏi Triệu Lệ Dĩnh, ngừng ôm giữ tâm lý, không cần làm gì cũng thắng. Những bình luận gay gắt từ các phương tiện truyền thông trung ương không phải là chuyện đùa. Toàn bộ ngành công nghiệp phim ảnh và truyền hình đã bị sốc. Những người nổi tiếng dựa vào thu nhập từ giao thông để kiếm sống có lẽ sẽ không thể ngồi yên. Luật chơi giao thông cũ đã hoàn toàn mất hiệu lực, nhưng trong nỗi thống khổ lan tràn này, Triệu Lệ Dĩnh lại trở thành luồng gió mới. Cô ấy không dựa vào sự cường điệu về giao thông hay bất cứ điều gì phù phiếm. Cô ấy chỉ làm việc chăm chỉ để quay phim. Cho dù đó là việc lựa chọn chủ đề hay xây dựng nhân vật, cô ấy đều đã làm hết sức mình. Ngay cả thái độ chuyên nghiệp của cô ấy cũng hoàn hảo. Nói đến đây, người ta không khỏi nghĩ đến những diễn viên vẫn đang loay hoay trong dòng phim cổ trang.
Họ có nên tiếp tục nằm trong vùng an toàn của mình, nhắm mắt làm ngơ trước những thay đổi của thị trường và nhu cầu của khán giả, hay nên chủ động bước ra khỏi vùng an toàn như Triệu Lệ Dĩnh? Câu trả lời đã quá rõ ràng, còn cách lựa chọn như thế nào thì tùy thuộc vào họ.